Cú trao đảo bị giễu cợt lịch sử nhưng cú đô người trên không lại đi vào lãng quên. Lỗi mình, lỗi người, hay lỗi tại cái sàn? Khi Minh Tú diễn mở màn vừa bước vào đã chạy lại nói với mình: "Chị ơi, coi lại màn nhào lộn nhé, sàn trơn lắm." Rồi lần lượt các bạn người mẫu bước vào, Tú đều hỏi sàn còn trơn không. Các bạn vừa nói sàn rất trơn vừa đi đến các bạn diễn còn lại la to sàn trơn lắm, mọi người cẩn thận nhé. Mình đứng ngay tivi mặt xanh trành như tàu lá chuối. Minh Tú đi hẳn đến bên mình: "Chị không nên lộn đâu, rất nguy hiểm." Mình nhắm mặt lại suy nghĩ hai từ lộn hay không lộn, não mình như phim hoạt hình có hai con ai cần đấu đá nhau để giành phần thắng. Và cuối cùng mình đã chọn gì mọi người cũng đã biết rồi. Không ai dí súng vào đầu, bắt mình lộn, nhưng mình đến đây không phải để làm người mẫu cắt quát mặt cung ngầu trên đường băng lạnh lùng đấy. Mình đại diện cho tầng lớp nhìn mấy đôi chân dài là phát thèm. Vì thèm quá mà lại không có nên bắt buộc phải lao đầu vào tập luyện để siết chỗ này và nở chỗ khác. Ít ra không dài thì chỉ số hình thể cũng ổn và quan trọng nhất là khỏe. Khỏe để làm những điều không thể trở thành có thể. Mình phải làm những điều không ai dám làm để rồi ngước mặt một cách đầy tự tin về phía mọi người: mình đã làm được rồi, mọi người cũng sẽ làm được thôi. Quan trọng là dám làm, dám chịu đau đớn, đủ sự kiên định và niềm tin. Lúc đó chợt nhớ đến cháu mình, lần lượt đầu tiên của bà thật vất vả gian nan, nghe tiếng bà la thất thanh mà đầu thì vẫn cắm xuống nệm. Nhưng mọi thứ dần tốt lên khi có sự luyện tập và quan trọng là bà sẽ chẳng bao giờ bỏ cuộc để được học hỏi những điều mới. Quay lại vấn đề chính, lỗi tại ai? Đích thị là không phải lỗi ở cái sàn. Vì đã có rất nhiều người mẫu đi trước đã té, mình đã đi xem mọi người cảnh báo. Nhưng trời à, mình đã quá tự tin và lì lợm. Mình đã nghĩ suốt những năm tháng mình luôn rèn luyện bản thân và suốt một tuần lễ qua mình đã trồng chuối còn nhiều hơn ăn cơm. Đến ngủ mình còn toàn mơ và phân tích các chi tiết bộ phận trên cơ thể làm sao để kiểm soát thật tốt. Mình đã quá khao khát có được màn biểu diễn ấn tượng mà quên đi những rủi ro sẽ gặp phải cho mình và sẽ ảnh hưởng đến chương trình hay đặc biệt là đối tác của mình. Các bạn có quyền cười trêu vào tai nạn nghề nghiệp này của mình. Vì rõ ràng mình đã làm không trọn vẹn. Đọc bình luận thấy mọi người nói cười muốn tụt quần, riêng mình thì xấu hổ muốn đội quần. Nhưng sau tất cả mình có hối hận với những gì mình đã làm không? Chắc chắn là không. Nếu không có một Minh Hằng lì đòn chịu đấm ăn sủi bỏ qua hết tất cả những hiểm nguy của bản thân, chỉ chăm chăm vào kết quả hoàn mỹ mà bản thân đặt ra, thì sẽ không có một Minh Hằng của ngày hôm nay. Vì mình nhận thức được rằng mình không sắc nước hơn trời cũng chẳng thông minh bằng đời. Nên cái duy nhất mình luôn cố gắng duy trì và nắm giữ là nghị lực và niềm tin. Chắc vì tự kỷ ám thị câu thần chú mình sẽ làm được hoài nên cứ tưởng mình là siêu nhân thiệt. Xin lỗi tất cả mọi người, những ai yêu quý mình luôn trông đợi vào mình. Đã thất vọng vào lần này nhưng hãy luôn tin rằng mình sẽ không bao giờ bỏ cuộc nhé. Cô gái sau một ngày im lặng trốn thế giới nay lại mỉm cười đương đầu với thế giới.